Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hoa thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người miền sẽ gặp lành Tết sau được vì lòng hoan Tết này. Tết đến nhà tù cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân đang xa. Tranh bán nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân long phụ về đây xung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an hạnh mau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người miền sẽ gặp lành Tết sau được vì lòng hoan Tết này. Tết đến đã tù cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân đang sang. Màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Muôn ngàn trong tiết trong xuân long phụng về đây xung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an hạnh mau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người miền sẽ gặp lành Tết sau được vì lòng hoan Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân đang xa. Kênh én nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân long phụng về đây xung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người miền sẽ gặp lành Tết sau được vì lòng hoan Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân đang xa. Kênh én nơi nơi có phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân long phụng về đây xung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người miền sẽ gặp lành Tết sau được vì lòng hoan Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân đang xa. Mừng năm mới đến kính chúc tất cả mọi người an khang hạnh phúc. Hey hey hey. Đình làng quê tôi
mùa xuân vào hội, đình làng quê tôi rộn vang cười vui, người người đi lễ nguyện cầu gia quyến bình an, nhà nhà ấm no yên bề năm mới gặp mày. Đình làng quảng bá thờ bố cái đại vương, tháng hai lễ hội nhớ ơn công đức phụng hưng. Đình làng quảng bá soi bóng hồ Tây đầm trị thủy sứ, hoa sen ngát hương làng tôi. Đình làng quảng bá xưa bác về thăm, tự hào khi bác đến với làng. Thank you.
chào em với. Đồng tiền tùng tìm mắt vô cầu long lanh, đón quay tháo trong chạy tháo dài thế tha thứ. Nghe là chị hai đi chạy hồi, nghe là anh ta đi chạy hồi. Đừng mừng là trên xóm dưới xôn xao một ngày xuân. Cô hát xưa gợi xuân tình, tiếng trầu đường duyên ai. Thì anh hai đi chạy hồi, thì là chị ba đi chạy hồi. Thắt bao hồng dài tua bên tiếng tan, mang nắng về hồi xuân. Dịu dàng chỉ ba duyên dáng, cho lòng ai yêu cũng nhớ thầm. Tình quen trong một khắc, nghĩa để dài trong nắng. Chúng đã dục người ơi đi chạy hồi, đón mang tâm cùng cánh áo tứ thân. Xin người lòng mình trong tôi, chống dồn dàng đi chạy hồi mùa. Đồng tiền tùng tìm mắt vô cầu long lanh, đón quay tháo trong chạy áo dài thế tha thứ. Kìa là chị hai đi chạy hồi, kìa là anh ta đi chạy hồi. Từng vầng là trên xóm dưới xôn xao một ngày xuân. Xưa gợi xuân tề, tiếng trầu đường duyên ai. Kìa là anh hai đi chạy hồi, kìa là chị ba đi chạy hồi. Thắt bao hồng dài lúa mềm yếm tan, mang nắng về hồi xuân. Chỉ ba duyên dáng, cho lòng ai yêu nhớ thầm. Tình quen trong một tháng, nghĩa để dài trăm năm. Tình quen trong một tháng, nghĩa để dài trăm. Vâng, và để trở lại với chương trình với những lá thư yêu cầu của các quý quý. Vâng.
Nam thanh thơi
Thank you.
toàn thể bà con cô bác trong xóm ngoài làng đầu năm xuân mới có một lời chúc mạnh khỏe bình yên mùa màng xanh tươi con người mạnh khỏe nhà nhà yên vui xin hết ạ. Chị em chuẩn bị đội ngũ cho khai trinh công. Thank you.
Đỗ Thị Em đồng bàn Phật giáo thôn Niệu Khê đồng dân thượng Hà Đăng cần dĩ hoàng đăng kim ngân hoa quả viên binh chữ thù để phẩm uy nghi cảm chiếu góc vô đường niên quan việt thương hành khiên thiệt ba chí thần thánh tạo phán quan vị tiền viết vị ưu xuân thù để phượng nguyên kỳ an tất tế lễ đại vương nãi văn nãi vũ việt thanh việt thần dưỡng sinh vũ chung ân phúc tử dân thiên quang xuân tiết minh mỹ phổ xuân đơn tân khởi kinh nệ thiết trái trần nguyệt kỳ giám cách bạc phúc bền dân thực loại đại vương phủ trì chi lực giá cung thình nam mô thập phương thượng trụ tam bảo kỳ liên tòa tứ phủ vạn linh kính kỹ nể chiều hiện thanh nịnh những đại vương cập bộ hạ tà cơ hiểu cơ chữ vị anh linh các hàng tổng tử thượng hương mai
lất phất mấy hạt mưa xuân, thắm thêm đào phai nở buồn, hồng thêm đôi má chị hai. Lắc rắc mấy hạt mưa bay, làng em tưng bừng mơ hồi, mời anh chạy hội làng em. Làng em bên con sông cầu lỡ thơ nước chảy, làng em tháng riêng đến hội gái trai nô nức, ước hẹn tìm duyên. Chị hai xinh, chị đứng bên đình, nghiêng nghiêng vành nón mái đình nghiêng theo anh hai, bước xuống thuyền rồng ca câu quan họ rằng người ngoan ơi, ca câu quan họ chọn tình thương ai. Lất phất mấy hạt mưa xuân, thắm thêm đào phai nở buồn, hồng thêm đôi má chị hai. Lắc rắc mấy hạt mưa bay, làng em tưng bừng mơ hồi, mời anh chạy hội làng em. Làng em bên con sông cầu lỡ thơ nước chảy, làng em tháng riêng đến hội gái trai nô nức, ước hẹn tìm duyên. Chị hai xinh, chị đứng bên đình, nghiêng nghiêng vành nón mái đình nghiêng theo anh hai, bước xuống thuyền rồng ca câu quan họ rằng người ngoan ơi, ca câu quan họ chọn tình thương ai. Lất phất vẫn hạt mưa xuân, chị hai hát câu ra bàn, buồn trong câu hát người đi. Lạc sắc ngư hử mưa bay, anh mong hồi xuân năm tới, anh xin được gọi là hồi làng ta. Anh mong hồi xuân năm tới, anh xin được gọi là hồi làng ta. Đi qua cháu ạ, đi qua.
Dạ bé ơi, dạ bé ơi. Dạ bé ơi. Thank you.
biểu nhận được lời mời của ban thân thiết đình. Vậy chúng tôi đã sẵn sàng đến để phục vụ đình. Một lần nữa, tôi đại diện cho đoàn gửi tới tất cả các quý ông, quý bà cùng toàn thể nhân dân thôn Như Khuê đầu năm mạnh khỏe, an khang và thịnh vượng. Xin chân thành cảm ơn. Thay mặt cho ban khánh tiết, ban lễ hội, xin chân thành cảm ơn đoàn, chúc đoàn buổi tế thượng nguyên cầu an cho dân hôm nay thành công tốt đẹp. Xin kính mời đoàn. Giờ tế nữ quan bắt đầu. Thank you.
lễ thứ mẫu tất niên chỉ nguyện kiến giám dân sơ cứu nhật đình hội quang ninh thị quang yên thị niên hoa xa niu khê thôn đại trường đoàn trần thị bự đồng dân thượng hạ đẳng cần dĩ hương đăng kim ngân hoa quả phú tiêu thứ phẩm chi lễ cam châu cốc vụ đường liên quan việt vương hương kim ngân hoa quả hay kiến thiết nhân ba thị thần thánh tao phán quan vị tiên việt vị hữu xuân thu nễ thương nguyên kỳ an minh mỹ phú xuân đơn tân khởi kính nễ thiết trái chân nguyệt ba
thay mặt cho ban tổ chức, xin cảm ơn đoàn tế nữ quan thôn Quỳnh Biểu. Năm mới thay mặt ban tổ chức kính chúc đoàn mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn ban tổ chức tôi thông báo sau khi đoàn tế nữ quan thôn Quỳnh Biểu tế xong, mời đoàn thay xiêm hài xuống nhà đèn để thụ lộc với ban tổ chức. Xin kính mời đoàn. Tay cầm chèo thì miệng hát đò đưa, mà miệng chèo tay nái cho đò em sang họ. Đến đình nhà này có hoa thơm,
tay để cổ vũ cho những vô bình minh. Thank you.
trời. Năm mới xin chúc các cô luôn luôn rực rỡ tỏa sáng như những đóa hoa sen đang trên tay các cô nhá.